Chào mừng mọi người đã đến với kênh Đá Cạnh Trúng Kiên. Chúc mọi người có những cái giây phút thư giãn và ngắm đá cạnh thật thoải mái, vui vẻ. Nếu mà các bạn đang vội thì cái video này sẽ không phù hợp và không dành cho bạn. Nhưng nếu bạn đã mệt vì phải nghĩ quá nhiều, phải hiểu quá nhiều, phải cố gắng quá nhiều thì hãy ở lại cùng với mình. Cổ nhân từng ngồi hàng giờ trước một viên đá, không cầu ngộ đạo, không mong giác ngộ, họ chỉ ngồi. Và chính cái sự không tìm kiếm đó, tâm họ bắt đầu yên. Đá không dạy cái điều gì mới, đá chỉ đưa con người về cái trạng thái ban đầu, trước khi tâm bị kéo đi quá xa. Người nay nói đến thiền là nghĩ đến ngồi xếp bằng, điều tức, tập trung. Còn cổ nhân thì khác, họ mở mắt, họ nhìn, họ đặt một viên đá trước mặt. Thiền bắt đầu từ sự nhìn thẳng vào một thứ chứ không phải là chuyển động. Trong vạn vật, đá là thứ ít phản ứng nhất, không chiều lòng người, không đáp lại cảm xúc, không thay đổi vì ánh nhìn. Chính vì thế, đá trở thành tấm gương hoàn hảo cho tâm. Tâm động, đá vẫn yên, tâm loạn thì đá vẫn lặng. Cổ nhân không nhìn đá để thấy cái hình dáng, họ nhìn để nhận ra những chuyển động rất nhỏ trong lòng mình. Chỉ vài phút là đủ để thấy tâm không bao giờ đứng yên được như đá. Nó chạy, nó nhớ, nó phán xét. Và chính cái khoảnh khắc mà nhận ra cái điều đó thì là thiền bắt đầu. Khi nhắm mắt, ta có thể trốn trong tưởng tượng. Khi nhìn đá, ta không trốn được. Không có hình ảnh dẫn dắt, không có cảm xúc kích thích. Chỉ có bạn và sự im lặng rất thật. Cổ nhân gọi đó là diện bích, đối diện với bức tường. Nhưng với họ, đá còn trung thực hơn tường. Cổ nhân không dạy đếm hơi thở khi ngồi trước đá. Họ biết rằng khi tâm ngừng chạy, hơi thở tự chậm, không cần can thiệp, không cần kiểm soát. Đá dạy cái điều đó bằng sự hiện diện không thay đổi. Trong thiền tông có câu bất lập văn tự, không dùng chữ để truyền. Đá chính là bất lập văn tự, không giải thích, không hướng dẫn và không yêu cầu. Nhưng ai ngồi đủ lâu, người đó tự hiểu. Người mới thường thấy đá buồn. Họ muốn nhạc, muốn có nhạc, muốn có lời dẫn, muốn có ý nghĩa. Cổ nhân mỉm cười trước cái điều đó, bởi vì tâm còn cần thêm, thiền chưa thể bắt đầu. Thiền không phải là để bay lên, thiền là để rơi xuống, rơi khỏi suy nghĩ, rơi khỏi sự so sánh, rơi khỏi cái vai diễn đó. Đá không nong bạn, đá để bạn tự hạ mình xuống cái trạng thái thật. Cổ nhân rất sợ cái chữ cố gắng trong thiền. Cố gắng là căng, căng thì không thể tĩnh. Đá không cố gắng yên, nó yên vì nó là như vậy. Người nhìn đá lâu dần học được cái điều cách không cần cố gắng. Nếu bạn nghe đến đây mà không sốt ruột, không mong nhanh hơn thì bạn đã bước qua cánh cửa đầu tiên của thiền đá. Không có dấu hiệu, không có chứng nhận, chỉ là một cái cảm giác rất là nhẹ như được đặt xuống. Cổ nhân nói khi còn muốn đạt thì còn xa. Ngồi trước đá, ban đầu người ta muốn yên, muốn sáng, muốn giác ngộ, nhưng đá không cho bất kỳ một thứ gì. Và chính khi không được cái gì, ham muốn bắt đầu lộ rõ. Con người quên được phản hồi, lời khen, ánh nhìn, sự công nhận. Đá thì không có phản hồi, không có điểm bám, bản ngã bắt đầu lúng túng, rồi yếu dần. Cổ nhân gọi đó là giai đoạn khó chịu nhất của thiền. Nhiều người bỏ thiền đá vì thấy nó khó chịu. Họ tưởng mình làm sai. Cổ nhân biết khi khó chịu xuất hiện là khi lớp vỏ đang giãn. Bản ngã không thích bị nhìn thấy. Ngồi đủ lâu trước đá sẽ có lúc ý niệm tôi đang ngồi thiền
biến mất, không phải mất trí, mà là không còn điểm để bám. Chỉ còn nhìn, chỉ còn sự hiện diện. Đá không chứng kiến bạn, bạn không chứng kiến đá, chỉ còn sự có mặt. Mọi lời đều tạo đối tượng cho bạn ngã. Hiểu được cái điều đó, Cổ Nhân đệ đá làm thầy. Đá không giải thích, không hứa hẹn, không định hướng, nhưng đá không cho cái bạn ngã trốn. Có một khoảnh khắc rất ngắn, rất nhẹ, bạn không biết đã ngồi bao lâu. Không phải vì buồn ngủ, mà vì tâm không còn đếm. Cổ Nhân gọi đó là thiền chạm ngưỡng. Không cần giữ, không cần kéo dài, chỉ nhận ra. Thiền đá không tạo ra người hiền, nó làm lộ ra cái chưa hiền. Sự nóng, sự so sánh, sự mong cầu, và chỉ khi thấy rõ những thứ đó mới tự lắng. Vô niệm là không bị ý nghĩ kéo đi, ý nghĩ vẫn đến như mây. Đá không đuổi mây, đá không theo mây. Nhìn đá đủ lâu, tâm học được cái cách đứng yên giữa dòng suy nghĩ. Nếu bạn cảm thấy chóng, nhẹ, hơi lạ, hơi quen quen, hơi không quen, thì bạn đang ở ranh giới, không cần làm gì thêm, đá vẫn ở đó. Video thì vẫn đang trôi, chỉ cần ở lại. Có lúc bạn quên rằng mình đang thiền, và vào cái lúc đó là lúc thiền bắt đầu thật sự. Không có phương pháp, không có người thực hành, chỉ còn một khoảnh khắc rất bình thường. Ở một cái thời điểm nào đó, rất khó gọi tên, không còn cảm giác tôi đang ngồi, không còn ý nghĩ tôi đang nhìn đá, chỉ có một cái khoảng hiện diện không trung tâm. Cổ Nhân không gọi đó là ngộ, họ gọi đó là trở về. Nhiều người sợ rỗng, họ nghĩ rỗng là mất, là hư vô. Cổ Nhân biết rỗng là trạng thái chứa đựng tất cả mà không nắm giữ gì, nhưng không gian quanh viên đá không chạm, nhưng nong đỡ. Khi thiền sâu, hành vi nhìn tan biến, không còn trụ thể, không còn đối tượng, chỉ còn sự có mặt rất bình thường. Đá không còn là đá, người không còn là người, chỉ còn đang là. Không soi ánh sáng, không rung động, không xuất thần, chỉ là một sự giản dị tuyệt đối. Cổ Nhân nói, nếu thấy lạ thì chưa sâu, nếu thấy quen thì đã chạm. Thời gian tồn tại khi có đo lường, khi không còn người đo, thời gian tan. Ngồi trước đá, lúc bạn không biết là sáng hay là chiều. Không vì mê ngủ, mà vì tâm không bám vào một cái khoảnh khắc nào đó. Ham muốn giữ lại là dấu hiệu bạn ngã quay lại. Cổ Nhân không giữ, họ để mọi thứ đến rồi đi như hơi thở. Đá không giữ cái khoảnh khắc yên, nó chỉ yên. Không có điểm đến, không có con đường, chỉ là bỏ bớt những che khuất như lau bụi trên viên đá. Đá không đổi, chỉ là nhìn rõ hơn. Thiền sâu không làm thế giới khác đi, đá vẫn nằm đó, cuộc sống vẫn tiếp tục. Nhưng người trở về có thể thấy mọi thứ đã đủ, không cần thêm. Nếu bạn nghe đến đây mà không mong kết thúc, không mong tiếp diễn, thì bạn đang ở một cái giai đoạn rất là yên. Không cần hiểu, chỉ cần ở. Họ không đặt tên, vì tên là một cái giới hạn. Chỉ biết rằng từ cái chỗ này con người sống nhẹ hơn, ít nói hơn, nhìn lâu hơn. Cổ Nhân không coi thiền là một cái khoảng thời gian tách biệt. Khi đứng dậy khỏi viên đá, thiền mới thật sự bắt đầu. Bởi thử thách không nằm ở sự yên lặng, mà nằm ở việc mang cái sự yên đó đi qua ồn ào. Bạn không cần mang đá theo bên mình, chỉ cần mang nhịp đập của đá, cái nhịp của đá, của viên đá. Nhịp không vội, nhịp không phản ứng ngay, nhịp không bị kéo bởi cảm xúc. Cổ Nhân gọi đó là mang thiền vào đời. Đá không tránh gió mưa, không né va đập, nhưng đá không phản kháng. Không phải vì yếu,
mà vì không cần chóng. Người hiểu thiền đá không chóng lại đời, họ đứng yên trong đời. Có người sợ thiền sâu sẽ làm mình lạnh lùng, cổ nhân thì nghĩ ngược lại. Người càng tĩnh, càng mềm, càng ít bản ngã, càng nhiều dung chứa, như viên đá mòn đi vì nước, không phải vì cứng hơn nước. Trong đời sống không phải điều gì cũng cần đáp lại. Đá không trả lời gió, không đáp tiếng chim. Người mang thiền đá vào đời biết lắng nghe mà không vội phản ứng. Và từ đó rất nhiều xung đột tự tan. Không phải vì đời dễ hơn, mà vì tâm không còn thêm lớp rối. Việc đến thì làm, việc đi thì thôi. Như đá không níu mưa, cũng không xua nắng. Nếu bạn nghe đến đây mà vẫn thấy lòng không muốn rời đi ngay, thì đó không phải là một video hay, mà là vì cái tâm của bạn đã chạm được một cái khoảng rất quen, khoảng không cần làm gì. Họ sống chậm, nhìn sâu, ít nói và đặt một viên đá ở nơi dễ thấy nhất, không để ngắm mà để nhớ. Thiền không phải là để bám, đá không níu. Nếu bạn rời video này mà không thấy cần chia sẻ, không thấy cần tranh luận, không thấy cần chứng minh, thì bạn đã nhận được điều quan trọng nhất. Không có điều gì cần đạt, không có nơi nào cần đến, chỉ có một khoảnh khắc nhất rất bình thường, nơi bạn đang ở. Nếu trong cái khoảnh khắc đó, tâm của bạn yên hơn một chút, thì viên đá của cổ nhân đã hoàn thành một cái vai trò của nó. Cảm ơn mọi người đã lắng nghe cái câu chuyện về thiền đá của mình, và cũng là để cho mọi người ngắm được những cái tác phẩm nghệ thuật từ đá cạnh tự nhiên do thiên nhiên ban tạo. Mong mọi người sẽ ủng hộ mình một nút đăng ký để cho mình sớm đạt được 1.000 lượt đăng ký và có thể livestream, giao lưu, ngồi trò chuyện trực tiếp với mọi người, chứ không phải là quay những cái video để ghi âm rồi lại nói lại như thế này. Và mình sẽ được phát trực tiếp, nếu đủ 1.000 người đăng ký thì mình sẽ phát được trực tiếp. Mong là mọi người luôn luôn ủng hộ. Nếu các bạn đi qua, các bác, cô bác đi qua có thể thấy lời mình nói thì nó không được hay, nhưng đây là theo cái suy nghĩ của mình, cái nhận thức của mình. Và mong mọi người, thì mình có một cái mong muốn là sớm đạt được 1.000 lượt đăng ký để mình có thể phát trực tiếp được ở trên kênh YouTube. Rất là cảm ơn mọi người. Chúc mọi người một ngày mới luôn có thật nhiều sức khỏe, sống hạnh phúc, vui vẻ và bình an bên gia đình thân yêu. Chào, tạm biệt và hẹn gặp lại mọi người ở video sau.